chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu người đồng hành quen thuộc với tôi trong bản tin hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh ạ. Vâng, chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Và ngay sau đây, chúng ta hãy cùng đến với một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. PMI ngành sản xuất Việt Nam đã tăng từ 44,1 điểm của tháng 6 lên 45,1 điểm trong tháng 7. Tuy nhiên, vẫn thấp hơn mức 50 điểm, cho thấy các điều kiện kinh doanh của lĩnh vực sản xuất vẫn tiếp tục suy giảm tháng thứ 2 liên tiếp. Vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước tháng 7 2021 ước đạt 38,3 nghìn tỷ đồng, giảm 1,7% so với tháng trước và giảm 12,4% so với cùng kỳ năm 2020. Tính chung 7 tháng năm 2021, vốn đầu tư thực hiện từ nguồn ngân sách nhà nước đạt 210,8 nghìn tỷ đồng, bằng 44,3% kế hoạch năm 2021 và tăng 5,6% so với cùng kỳ năm ngoái. Nhà đầu tư cá nhân trong nước đã mở mới 101.078 tài khoản chứng khoán trong tháng 7 2021, giảm gần 39.000 tài khoản, tương đương giảm 28% so với tháng trước. Dịch Covid-19 bùng phát mạnh và giãn cách xã hội tại nhiều địa phương đã khiến cho việc gặp khách hàng để mở tài khoản trở nên khó khăn. Thường trực Chính phủ và các cơ quan cơ bản nhất trí với các giải pháp miễn giảm thuế nhằm hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu tác động của dịch Covid-19. Vâng, với những thông tin như vậy thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thị trường chứng khoán trong tuần qua tiếp tục khởi sắc khi mà VN Index đã tăng liên tục 4 ngày đầu tuần và chỉ giảm nhẹ trong ngày cuối tuần. Như vậy là VN Index đã có chuỗi tăng điểm 9 phiên liên tiếp và đóng cửa tuần với mức tăng là 31 điểm, tương đương 2,4%. Đà tăng tiếp tục lan rộng ra toàn bộ nhóm ngành khi mà 10 trên 10 nhóm ngành chúng tôi theo dõi đều tăng điểm. Trong đó đáng chú ý là cổ phiếu VIX đã tăng gần trần sau thông tin nhận chuyển giao độc quyền công nghệ sản xuất mRNA phòng Covid-19 từ hãng dược Arcturus. Về thanh khoản, ngoại trừ nhóm công nghệ thông tin thì thanh khoản tăng mạnh ở tất cả các nhóm ngành còn lại với mức tăng từ 20 đến 50%. Có thể nói là thị trường trong tuần qua đã mạnh hơn rất nhiều so với dự đoán của các nhà đầu tư, khi mà rất nhiều nhà đầu tư đã dự đoán thị trường sẽ điều chỉnh ngay từ đầu tuần sau khi đã tăng điểm rất mạnh trong tuần trước nữa. Vâng, xin cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại là động lực quan trọng giúp thị trường tăng điểm khi mà họ đã mua dòng 2.951 tỷ đồng và quan trọng là hầu hết đều mua dòng ngay trên sàn khớp lệnh liên tục. Giá trị mua dòng lớn tập trung vào các mã vốn hóa lớn như là Vinhome, STB, SSI, MBB, Masan, HD Bank và Hòa Phát. Trong khi đó các mã bị bán dòng lớn là VIX, Vinamilk và VRE. Lãi suất và tỷ giá nhìn chung trong xu hướng giảm nhẹ trong tuần qua. Cụ thể lãi suất qua đêm liên ngân hàng và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm lần lượt giảm 4 điểm và 1 điểm cơ bản với mức 0,96% và 0,89% một năm. Tỷ giá cũng giảm 20 đồng về mức là 22.820 và 23.050 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, xin cảm ơn anh ạ. Tuần này sẽ là tuần đầu tiên của tháng 7 âm lịch hay còn được gọi là tháng cô hồn, tháng Ngâu. Theo quan niệm dân gian, đây là khoảng thời gian mà các hoạt động kinh doanh làm ăn sẽ không gặp nhiều thuận lợi, khiến cho các nhà đầu tư có tâm lý kiêng kỵ khi đổ tiền vào thị trường chứng khoán. Vậy theo anh Hoàng, giao dịch thị trường tháng Ngâu có thật sự đáng ngại như nhiều nhà đầu tư lo lắng không ạ? Về vấn đề này thì chúng tôi cũng làm một thống kê về các tháng Ngâu trong 11 năm qua kể từ năm 2010 thì có thể thấy rằng trong 11 năm qua, VN Index có 6 lần giảm điểm và 5 lần tăng điểm. Tuy nhiên thì những lần giảm điểm lại chủ yếu diễn ra từ những năm rất xa về trước, cụ thể là từ năm 2010 đến năm 2013. Còn trong vòng 5 năm trở lại đây thì VN Index có tới 4 năm là tăng điểm và chỉ có năm 2019 là giảm điểm thôi. Trong đó mức tăng trung bình là 2,9%. Và trên cơ sở thống kê này thì có vẻ là tháng Ngâu cũng không phải là một tháng có kết quả kinh doanh kém khả quan đối với các nhà đầu tư và thậm chí ngược lại còn tương đối khả quan với các nhà đầu tư. Vâng, xin cảm ơn anh. Sau các bản tin tuần trước thì chúng tôi cũng nhận được câu hỏi về vấn đề liệu VN Index sau khoảng thời gian phục hồi nhanh như vậy thì có sụt giảm mạnh như năm 2018 hay không? Vậy theo anh thì anh có đánh giá như thế nào về vấn đề này ạ? Về vấn đề này thì chúng tôi có làm một số so sánh với thị trường chứng khoán Mỹ để đánh giá xem là thị trường chứng khoán Việt Nam đang ở đâu trong chu kỳ kinh tế thế giới và qua đó sẽ trả lời câu hỏi là liệu thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại có giảm sâu như năm 2018 nữa hay không. Trước hết thì chúng tôi so sánh VN Index với cả S&P 500 trong vòng 5 năm qua và nhận thấy rằng mức biến động của VN Index với S&P 500 trong 5 năm qua là rất tương đồng. Trong đó S&P 500 đã tăng 101,7% và VN Index là tăng 103,1%, mức tăng gần như là bằng nhau.
Tất nhiên là thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn còn là thị trường cận biên, cho nên mức độ biến động của thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ lớn hơn rất nhiều so với cả thị trường chứng khoán Mỹ. Tức là lúc mà thị trường chứng khoán lên thì mức tăng sẽ cao hơn rất nhiều so với chứng khoán Mỹ, và ngược lại, lúc mà thị trường chứng khoán đi xuống thì mức giảm cũng sẽ rất sâu hơn rất nhiều so với cả thị trường Mỹ. Tuy nhiên thì trong dài hạn là 5 năm thì mức độ biến động gần như là bằng nhau. Hệ số tương quan correlation giữa thị trường chứng khoán Việt Nam và thị trường chứng khoán Mỹ chúng tôi tính toán được là 0,81, tức là gần với mức tối đa là 1, cho thấy là mức độ tương đồng giữa chứng khoán Việt Nam và chứng khoán Mỹ là rất cao. Và sau đó thì chúng tôi nghiên cứu về đợt sụt giảm năm 2018 của thị trường chứng khoán Mỹ, và chúng tôi thấy rằng cũng có những lý do hết sức đặc biệt. Thứ nhất là chiến tranh thương mại Mỹ-Trung lần đầu tiên được khởi xướng vào năm này và gần như là kéo dài đến tận bây giờ. Và lý do thứ hai, theo chúng tôi là lý do quan trọng nhất, lần giảm điểm của năm 2018 của thị trường Mỹ là lần giảm điểm của chu kỳ kinh tế, khi mà Fed tăng lãi suất lên mức cao gần nhất 10 năm. Do đó dòng tiền đã tháo chạy khỏi kênh đầu tư rủi ro như là kênh chứng khoán và tìm đến các kênh ít rủi ro hơn như là trái phiếu chẳng hạn. Và nhìn chung thì các đợt giảm theo chu kỳ kinh tế có đặc điểm chung, đó là mức độ sụt giảm thì lớn hơn và thời gian giảm cũng sẽ dài hơn so với cả các đợt giảm điểm thông thường. Còn hiện tại theo chúng tôi đánh giá thì thị trường chứng khoán mới ở giai đoạn đầu của quá trình hồi phục. Lãi suất của Fed thì hiện tại vẫn đang thấp nhất lịch sử và duy trì ở mức khoảng 0 đến 0,25%. Mặc dù gần đây thì Fed có ngỏ ý là có thể sẽ tăng lãi suất sớm hơn dự kiến. Tuy nhiên thì về vấn đề lãi suất của Fed chúng tôi có 2 điểm cần phải nhấn mạnh. Thứ nhất là dù có sớm hơn dự kiến thì cũng phải sớm nhất là khoảng tầm 1,5 năm nữa, tức là khoảng đầu năm 2023 thì Fed mới bắt đầu tăng lãi suất. Và thứ hai thì dù Fed có tăng lãi suất vào năm 2023 thì đây mới chỉ là giai đoạn đầu của quá trình tăng lãi suất mà thôi. Ví dụ như là chu kỳ trước thì Fed đã bắt đầu tăng lãi suất từ cuối năm 2015, nhưng phải đến năm 2018 khi mà lãi suất tăng vượt quá khả năng chịu đựng của các doanh nghiệp thì đến lúc đó thị trường chứng khoán mới giảm mạnh. Trên cơ sở đã phân tích như vậy thì chúng tôi đánh giá là thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại thì cũng chỉ ở giai đoạn đầu của quá trình hồi phục thôi. Lãi suất ở Việt Nam hiện tại cũng đang rất là thấp và gần như là thấp nhất trong rất nhiều năm qua. Cho dù thời gian tới chính phủ có thể tăng lãi suất nhẹ thì cũng là mức lãi suất rất thấp và chưa thể tạo ra rủi ro trong trung và dài hạn đối với thị trường chứng khoán Việt Nam. Tóm lại thì chúng tôi đánh giá là thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại thì đã khác xa năm 2018 về mặt chu kỳ, và do đó thì trong thời gian tới nếu như không có những thông tin gây sốc xảy ra, ví dụ như là Covid-19 trong năm 2020 hay là chiến tranh thương mại như trong năm 2018, thì mặc dù là thị trường chứng khoán vẫn có thể biến động để giảm trong cái biên độ, nhưng cũng khó có thể giảm mạnh và trong thời gian lâu như là năm 2018. Vâng, như anh vừa chia sẻ thì thị trường tăng hay giảm điểm là do định giá của thị trường. Vậy thì không biết định giá của thị trường Việt Nam hiện nay đang đắt hay rẻ thưa anh? Sau khi báo cáo tài chính quý 2 được công bố với mức tăng trưởng lợi nhuận trên sàn HOSE rất là ấn tượng, ở mức là khoảng 52% so với cùng kỳ, thì đã là động lực quan trọng giúp cho định giá PE của thị trường chứng khoán Việt Nam giảm đáng kể. Dù VN Index đã tăng 9 phiên liên tiếp và hiện đóng cửa ở mức đâu đó khoảng 1.350 điểm. Tuy nhiên thì PE của VN Index vẫn rơi vào khoảng là 16,5 lần, tức là thấp hơn mức trung bình 5 năm là khoảng 16,9 lần. Như vậy thì có thể nói là định giá của thị trường chứng khoán Việt Nam hiện tại theo chúng tôi nghĩ là hợp lý, hoặc là cũng có thể nói là cũng hơi rẻ một chút. Tuy nhiên thì dòng tiền vào thị trường chứng khoán hiện tại đang rất là mạnh. Các bạn có thể nhìn thấy rằng số lượng tài khoản mở mới trong các tháng gần đây liên tục lập các đỉnh cao mới và hiện đã tăng khoảng 45,4% so với cùng kỳ năm 2020. Do đó trong thời gian tới, giả sử VN Index có tăng lên khoảng 1.500 điểm thì lúc đó PE của thị trường chứng khoán Việt Nam rơi vào khoảng tầm 18,2 lần, tức là vẫn thấp hơn một lần độ lệch chuẩn từ mức trung bình khoảng tầm 19 lần. Và vào thời điểm đó thì chúng tôi đánh giá là PE của thị trường chứng khoán Việt Nam có thể là không rẻ nữa nhưng mà cũng vẫn chưa phải là đắt. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy anh có thể đưa ra một số mã khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư tuần này được không ạ? Trong tuần này thì chúng tôi khuyến nghị cho nhà đầu tư 2 mã là Techcombank và Hòa Phát. Trước hết thì với trường hợp của Techcombank thì giá mua kỳ vọng của chúng tôi ở khoảng tầm 51.500 đồng một cổ phiếu, giá bán kỳ vọng vào khoảng 58.000 với mức upside khoảng tầm 10% và ngưỡng cắt lỗ là khoảng tầm 50.500 đồng một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi đầu tư Techcombank là bởi vì thứ nhất là lợi nhuận đã tăng 67% trong quý 2 và tăng khoảng tầm 73% trong 6 tháng năm 2021. Thứ hai là tỷ lệ nợ xấu ở Techcombank đang là 0,36%, thấp nhất trong hệ thống ngân hàng Việt Nam.
Và thứ ba là đồ thị cổ phiếu Techcombank đang tích lũy tốt trong vùng khoảng tầm từ 50.500 đến 53.000 một cổ phiếu. Thứ hai là với cổ phiếu Hòa Phát thì giá mua kỳ vọng ở vùng khoảng 48.000 một cổ phiếu, giá bán kỳ vọng ở khoảng 55.000 một cổ phiếu, tức là upside khoảng 14,5% và ngưỡng cắt lỗ ở đâu đó khoảng 45.000 một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi đầu tư cổ phiếu Hòa Phát là bởi vì thứ nhất là lợi nhuận đã tăng 255% trong quý 2 và tăng khoảng 232% trong 6 tháng năm 2021. Mức tăng trưởng lợi nhuận có thể nói là vô cùng cao. Thứ hai là dù việc giãn cách xã hội ở nhiều tỉnh, thành phố có thể ảnh hưởng tiêu cực đến Hòa Phát trong quý 3, tuy nhiên thì giá cổ phiếu cũng đã giảm khoảng 11% kể từ đỉnh. Và thứ ba là giá quặng sắt đã giảm về mức thấp nhất 4 tháng do Trung Quốc cắt giảm sản lượng sản xuất trong nước, do đó có thể giúp Hòa Phát cải thiện biên lợi nhuận gộp trong các quý tới. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ và nhận định vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.